Xin chào cả nhà, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một món cũng khá là mới ha. Đó chính là món chè hạt dẻ. Đây là loại hạt dẻ nè mọi người. Đó là chính là hạt dẻ ha. Chè hạt dẻ hôm nay mình sẽ nấu với lại đường thốt nốt và nước cốt dừa. Quá đơn giản ha. Và bây giờ mời cả nhà cùng mình thực hiện món chè hạt dẻ nấu với lại đường thốt nốt ha. Và vừa rồi mình đã chia sẻ với cả nhà thêm một món chè nữa ha. Đó chính là chè hạt dẻ nấu với đường thốt nốt. Hương vị của món chè này thì nó sẽ thơm mùi đường thốt nốt nè. Ngoài hạt dẻo béo ngậy ha, mình còn có thêm cái phần nước cốt dừa cũng béo ngậy không kém luôn. Khi mà ăn chung hòa hợp với nhau nó ngọt ngọt, nó béo béo rất là ngon ha. Và cả nhà nhớ thử món chè này nha. Và cả nhà ơi đừng quên để cho mình một like, một subscribe để ủng hộ kênh của mình nữa cả nhà nha. Và hẹn gặp lại cả nhà những video tiếp theo nha. Bye bye.